Sofa giường gỗ kết hợp giáp sắt là một sản phẩm giá rẻ, có độ bền đẹp cao và kiểu dáng đơn giản, phù hợp với nhiều không gian của gia đình. Như quý khách hàng đang nhìn thấy, sản phẩm có kiểu dáng hiện đại và tự nhiên, có kết hợp với gối và đệm êm ái. Có chất liệu cao cấp nên được bảo hành đến 5 năm. Nếu gia đình bạn cần một sản phẩm vừa làm ghế ngồi êm ái để tiếp khách, vừa làm một chiếc giường ngủ tiện lợi, hãy mua ngay sản phẩm này. Chỉ cần kéo phần giáp giường phía dưới ra có thể chuyển ngay thành một chiếc giường ngủ. Với sự tiện lợi này giúp căn phòng của bạn tiết kiệm được rất nhiều diện tích. Phần giáp giường được thiết kế tỉ mỉ và chắc chắn, có thể chịu được sức nặng từ 200 đến 250 kg. Được gắn thêm bánh xe trượt giúp bạn dễ dàng kéo ra hoặc đẩy vào. Sản phẩm được kết hợp cùng kim loại tăng thêm sự chắc chắn, hơn nữa còn được thiết kế thêm các phần cơ động học hiện đại, giúp việc chuyển đổi thành hình dạng giường ngủ nhanh chóng. Sofa giường tiện lợi giúp tiết kiệm không gian và thời gian của mọi gia đình. Với giá thành rẻ và bền đẹp, việc sở hữu một chiếc sofa giường là ưu tiên hàng đầu cho gia đình bạn đó. Ngoài ra chúng tôi còn rất nhiều loại sofa giường, sofa giá rẻ hiện đại phù hợp với mọi túi tiền của bạn. Quý khách hàng có thể đến địa chỉ 298 Trần Điền, Định Công, Thanh Xuân, Hà Nội để xem tận mắt những sản phẩm này.